Hiện nay, số lượng Pokemon đã đạt mốc 1025 loài. Với một thế giới sinh vật đồ sộ như vậy, thì việc một vài Pokemon trông rõ ràng như rồng nhưng không mang hệ rồng, hay những Pokemon có hệ rồng thì ngoại hình lại chẳng rồng chút nào, cũng là việc không hề hiếm. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Rampapedia. Rất vui khi gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon, và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video những trường hợp lệch pha về hình tượng rồng trong thế giới Pokemon. Những thông tin sau đây được dựa theo trang Vi Pokédex, nên nếu có chỗ nào thiếu sót, rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 78% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhớ ta đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới. Không mất thêm thời gian nữa, chúng ta cùng xem video thôi nào. Nhân tiện, nếu bạn nào muốn tra cứu bản dịch chiêu thức đặc tính Pokemon chuẩn chỉnh thì có thể ghé qua trang VPokédex xem nha. Trang này được bạn mình tổng hợp, biên soạn kỹ lưỡng, cách dịch rõ ràng, dễ hiểu. Ngoài ra còn có các bài viết phân tích concept thiết kế, lý giải nguồn gốc chiêu thức và đặc tính chi tiết lắm luôn. Nói chung là đáng để tham khảo lắm nha. Đây là một trong những câu hỏi kinh điển của cộng đồng Pokemon và cũng là nguồn gốc của không ít meme rồng lộn ra đời. Lý do Charizard và Gyarados không được gắn thêm hệ rồng ngay trong thế hệ 1 có thể chỉ là vì vấn đề cân bằng game. Hệ rồng khi đó quá mạnh, đã vậy hệ có thể khắc chế được lại hiếm, nên nếu gắn thêm hệ rồng cho chúng thì game sẽ kiểu Gyarados chỉ còn yếu thế trước hệ rồng, trong khi chuyên gia hệ rồng duy nhất lúc đó chỉ có Lance, tới tận cuối game mới xuất hiện, nên sẽ khiến cho phần đầu của game trở nên quá easy khi để cho một Pokemon hệ rồng có được từ quá sớm. Nếu bạn chưa biết thì chúng ta có thể mua một con Magikarp ở đường số 4 tại Kanto. Charizard sẽ giảm đi điểm yếu đáng kể, thay vì yếu thế trước điện và nước thì giờ nó chỉ gặp bất lợi trước rồng và đá, từ đó phá vỡ thế cân bằng tam giác của ba starter, cụ thể là với Blastoise, đứa con rơi mà Game Freak nhất quyết không cho thêm hệ phụ kể cả khi nó có Mega. Vì vậy cả hai được tặng cho hệ bay như một cách để kiềm chế sức mạnh. Trường hợp của Aerodactyl đơn giản hơn, nó không có liên hệ trực tiếp với rồng hay khủng long. Bạn không nghe nhầm đâu, dù rằng đôi cánh nhọn, chiếc đuôi hình lưỡi xẻng và bộ hàm chắc khỏe khiến nó trông giống như một con rồng, đặc biệt là Wyvern, nhưng Aerodactyl được thiết kế hoàn toàn dựa trên loài dực long. Chúng vốn không phải khủng long, mà gọi cho đúng thì phải là thằn lằn bay. Dực long chỉ là cách gọi phổ biến về mặt sinh học, nó là một nhóm bò sát bay sống cùng thời với khủng long mà thôi. Điều thú vị là trong khi đám thằn lằn có cánh này đã tuyệt chủng sạch sẽ, thì chim hiện đại ngày nay lại chính là hậu duệ của đám khủng long không có cánh kia. Sau này khi hệ tiên ra đời ở thế hệ 6, Pokemon rồng cũng dần trở nên phổ biến hơn, nỗi lo mất cân bằng cũng không còn quá nghiêm trọng. Chính vì vậy, Mega Charizard X mới được trao cho tổ hợp rồng lửa như một sự công nhận muộn màng cho hình ảnh rồng lộn mà fan luôn mong đợi nó. Nhưng còn đối với Gyarados, dù mang ý tưởng cá chép hóa rồng, nó vẫn không có hệ rồng. Phần nào vì ngay từ ban đầu, nó đã là một ngụy long, không thuộc dòng dõi long tộc như Ratini, vốn lấy cảm hứng từ giao long, rồng nước trong thần thoại phương Đông. Thay vào đó, Gyarados được định danh là Pokemon hung ác. Lên Mega, nó chuyển sang luôn hệ bóng tối, như để nhấn mạnh sự sa ngã và mất kiểm soát của mình. Về phần hệ bay của Gyarados, còn lấy cảm hứng từ hình ảnh cá chép bay của Inobori trong lễ hội thiếu nhi Nhật Bản, biểu tượng cho lòng dũng cảm và khát vọng hóa rồng của các bé trai. Tuy nhiên, đó chỉ là ước mơ mang tính biểu tượng, không phản ánh bản chất thực tế của một con rồng. Giống rồng nhưng không phải rồng. Ấy vậy mà cục mây, cây dừa, trái táo, ốc sên tới miếng sushi lại mang hệ rồng. Khoan, hãy gõ phím bạn tôi ơi, đi vào từng nhóm đã nào. Ontaria và Mega Ampharos đều mang hệ rồng vì cùng gắn với hình tượng mây giông, những yếu tố thường gắn liền với rồng trong thần thoại phương Đông, nơi rồng cưỡi mây, gọi sấm và tạo mưa. Sau này đã có một con rồng phản ánh chính xác concept này hơn, chính là Mega Rampa. Với Ontaria được lấy cảm hứng từ bằng, một loài chim thần khổng lồ trong cổ thư Trung Hoa, có đôi cánh như mây. Trong một số lối diễn giải, bằng cũng là biến thể của rồng nhưng có thêm cánh chim. Ampharos tên Nhật là Dendryu, vừa mang nghĩa là dòng điện, vừa đồng âm với rồng điện. Thú vị hơn nữa là ngay cả trong tiếng Việt, dòng điện và rồng điện khi đọc cũng nghe na ná nhau. Nhờ cách chơi chữ thú vị này mà khi lên Mega, Ampharos đã hô biến thành một con rồng với bờm lông trắng như mây. Ở nhóm cá ngựa, chúng ta có ví dụ kinh điển về lối chơi chữ. Trong dân gian Nhật Bản, cá ngựa còn được gọi là Ryo no Otoshigo, có thể hiểu là đứa con rơi của rồng, vì hình dáng rõ là đầu rồng, thân uốn lượn như thân rồng, nhưng lại nhỏ bé và yếu ớt, y hệt một con rồng non xinh thiếu tháng. Qua đó lý giải cho việc Kindra và Dragoji đều có hệ rồng.
Giờ sang tới phương Tây, chuồn chuồn trong tiếng Anh là Dragonfly, nghĩa là rồng bay, nên Flygon cũng hưởng sái được làm rồng. Tuy nhiên, nguồn gốc từ Dragonfly khá phức tạp. Có giả thuyết cho rằng từ Dragonfly bắt nguồn từ Dragon's Darning Needle, tức là kim khâu của rồng. Theo truyền thuyết châu Âu, người ta tin rằng chuồn chuồn có thể khâu miệng những đứa trẻ hư hoặc khâu linh hồn người chết để canh giữ. Lại nói về linh hồn, trong tiếng Nhật, chuồn chuồn và tinh linh, tức là linh hồn, mặc dù có cách viết khác nhau nhưng có cùng chung một cách đọc là Seiri. Chính vì sự đồng âm này đã khiến cho hình tượng chuồn chuồn trong Flygon trở nên biểu tượng hơn là sinh vật học. Nhờ đó nó có phân loại là Pokemon tinh linh, còn có thêm biệt danh là tinh linh sa mạc. Ngược lại, Yanmega không mang hệ rồng, cũng vì nó dựa trên nguyên mẫu của Meganeura, loại chuồn chuồn khổng lồ thời tiền sử, từng sống cách đây hơn 300 triệu năm. Ở cái thời khủng long còn chưa đẻ đó, lấy đâu ra khái niệm Dragonfly, nên không mang hệ rồng, Âu cũng là điều dễ hiểu. Vậy vì sao Flygon không mang hệ 3 như Yanmega? Để trả lời cho câu hỏi này, chúng ta cần quay lại thiết kế ban đầu của thế hệ 3 được tiết lộ trong Terralix. Trapnik được lấy cảm hứng từ ấu trùng kiến sư tử, ban đầu được dự định là một Pokemon riêng biệt, mang hệ đất với phân loại là Pokemon kiến sư tử, không khác gì so với bây giờ. Trong khi đó cấp 1 của Flygon lại là một Pokemon hoàn toàn khác tên là Yakoko, phiên bản non của Varava. Flygon lúc này mang song hệ bọ bay, được mô tả là sống trong rừng rậm, hút oxy dưới nước và ăn vi sinh vật trong ao. Cũng thời điểm đó, Game Freak đã đổi ý, họ muốn thiết kế cho Trapnik có một chuỗi tiến hóa dựa trên loài phù du Mayfly, loài côn trùng gần giống với chuồn chuồn. Do ngoại hình khá tương đồng nên họ đã chê tất tay để Trapnik thay thế cho Yakoko làm cấp 1, điều chỉnh chút màu sắc cho cả ba đồng bộ với nhau. Mặc dù nhìn vào vẫn chẳng có vẻ gì, chúng là một gia đình. Kèm theo đó đổi hệ của Varava và Flygon sang song hệ đất rồng để phù hợp với hệ đất của Trapnik, lại vừa phù hợp với lối chơi chữ Dragonfly. Còn hệ bay đã có phương án thay thế bằng đặc tính lơ lửng, một cơ chế mới mẻ vừa được ra mắt vào thế hệ 3, một mũi tên trúng cả hai cái đích. Cloyster. Sau này, The Pokemon Company đã ngày càng tinh vi trong thiết kế khi lồng ghép những lớp ý nghĩa sâu xa và chơi chữ phức tạp hơn trước. Alolan Executor được lấy cảm hứng từ loài cây Dracaena Draco, cây rồng, Dragon Tree, một loài thực vật có nhựa màu đỏ được gọi là huyết rồng, dùng trong y học cổ và nghi lễ tôn giáo. Dragon Tree phổ biến ở các quần đảo nhiệt đới như Canary và Madeira, chứ không phải là cây bản địa của Hawaii, vùng đất Alola lấy cảm hứng. Tuy nhiên, Hawaii vốn khí hậu nắng nóng quanh năm, tạo điều kiện thuận lợi để cây có phát triển mạnh mẽ. Từ đó họ xây dựng hình ảnh của Alolan Executor với chiếc cổ dài vươn thẳng lên trời, chạm đến mây cao, rất khớp với hình ảnh rồng bay lên trời trong văn hóa Á Đông. Nhà Upland là một cú chơi chữ rõ rệt giữa Worm và Worm, đọc có khác gì nhau không? Từ đó hình thành nên ý tưởng về một chú rồng nhỏ ẩn mình trong trái táo, giả làm sâu. Trái táo chỉ là nơi trú ngụ chứ không phải là bản thể thật của nó. Nhà Gummy được dựa trên Lucacon, sinh vật thần thoại của nước Pháp, vùng đất mà Kalos lấy cảm hứng. Được mô tả là con rắn khổng lồ, nhầy nhụa, có vỏ nhóc sên và xúc tu đầy lông. Dù không mang lông tượng truyền thống, nó vẫn được xem là một biến dị của rồng trong dân gian phương Tây. Tatsugiri cũng như Magikarp đều gợi nhắc đến hình tượng cá chép hóa rồng. Tuy nhiên, thiết kế của Tatsugiri cụ thể và tinh tế hơn. Các tư thế vỡn, duỗi, xìu của nó được lấy cảm hứng từ Shachihoko, sinh vật biển thân cá đầu rồng thường thấy trên các mái đền hoặc lâu đài của Nhật Bản, với ý nghĩa trấn hỏa. Danh hiệu thống lĩnh Ngụy Long của cặp đôi Dodozo và Tatsugiri nhằm ám chỉ kiểu rồng phi truyền thống. Tatsugiri nhỏ bé, không mang hình tượng rồng rõ ràng, nhìn cứ như rồng giả. Chữ ngụy ở đây vừa mang nghĩa là giả, vừa là ngụy trang. Tatsugiri ngụy trang thành miếng sushi để dụ con mồi, đồng thời âm thầm điều khiển Dodozo tấn công thay mình. Chính lớp vỏ ngây ngô đó khiến cho người chơi dễ nhầm lẫn đâu mới là tay tình thật, hoặc hiểu vui theo kiểu Dodozo như một ngụy long, khổng lồ như rồng nhưng không phải rồng, còn Tatsugiri là ngụy tay tình, dù là đầu não nhưng tay tình chính vẫn là Dodozo. Tổng kết lại, trong thế giới Pokemon, hệ không mang nghĩa đen.
không phải tất cả Pokemon hệ thép đều có cơ thể làm từ thép. Hệ tiên là sinh vật nhỏ bé, xinh xắn có cánh, hay hệ rồng đều là rồng thật theo định nghĩa sinh học. Hệ của Pokemon là hình tượng, biểu tượng, là một lớp ẩn dụ về điển tích hay một cú chơi chữ tinh tế nào đó. Như Charizard, Gyarados tuy không có hệ rồng nhưng vẫn là một con rồng rõ rệt về mặt tạo hình và khí chất. Charizard có dáng dấp của một con rồng phương Tây với 2 cánh, 4 chi, còn khạc được cả lửa. Gyarados lại gợi nhớ đến rồng Trung Hoa, thân hình dài, uốn lượn, dữ tợn, thích bay hơn là đứng. Điều này thậm chí được chính Len xác nhận trong Pokemon Master Set. Not all Dragons are Dragon-type Pokemon, có thể hiểu là không phải tất cả rồng đều là Pokemon hệ rồng. Tương tự như nhóm trứng giống rồng, bao gồm rùa, trắng, thằn lằn, khủng long và các loài bò sát nói chung. Những sinh vật thường được xem là họ hàng xa của rồng trong văn hóa dân gian. Từ đó những Pokemon như Zygarde, Cyclizar, Tyrant hay những Pokemon có thêm hệ rồng Kimega cũng không có gì quá khó hiểu. Và đó chính là tinh thần cốt lõi của hệ rồng trong thế giới Pokemon mà mình muốn gửi đến mọi người. Hy vọng là sẽ giúp mọi người có thêm những thông tin thú vị về những sinh vật mạnh mẽ này. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!